Hello các bạn, hôm nay trên bàn mình đây là một chiếc máy ép trái cây mà hầu như gia đình nào cũng có một con. Cái máy này rất là mạnh, nhanh, cái loại mà nhà nào cũng đều có một con hết luôn đó. Ngoài nhìn thì quen thuộc lắm đúng không? Nhưng mà mình tò mò không biết bên trong nó mạnh cỡ nào mà ép cái gì cũng mượt vậy á. Ép mọi thứ thấy nó nhuyễn nhừ luôn, mà đặc biệt ấy nha, nó tách hột rất là hay luôn. Và bây giờ tất nhiên rồi, dân DIY như mình thì không thể để yên được. Hôm nay mình sẽ tháo ra mổ xẻ xem cấu tạo bên trong ra sao. Mục tiêu chính của mình là lấy cái motor và mấy cái linh kiện ngon lành để chuẩn bị cho một video cực kỳ thú vị sau này. Mình nói thật đó, sẽ ra có video đó. Nhưng mà trước khi lấy, phải xem cái kho báu bên trong có gì đã. Nhìn bên ngoài thì em nói rất là đơn giản, sạch sẽ như một món đồ bếp bình dân. Nhưng khi mình đưa tua vít vào, chuyện bắt đầu hấp dẫn rồi nha. Vừa mở được chút xíu thôi là thấy những cái ngàm, cái kẹp, dây điện y như đang mở ra một cỗ máy mini vậy. Cái kiểu, ủa, sao nhìn xịn quá vậy? Và đây, Moment of Trust. Bên trong cực kỳ chắc chắn. Từng miếng nhựa dày cộp, từng bộ phận ăn khớp với nhau. Nhìn là biết thiết kế để chạy mạnh mẽ và bền như thế nào rồi. Nhưng mà hấp dẫn nhất chính là cái motor. Nó nằm chễm chệ ở giữa, to, nặng và nhìn thấy là quá lực luôn. Tháo ra rồi mới thấy một chiếc máy ép tưởng bình thường mà linh kiện bên trong lại xịn không ngờ đó các bạn. Mà video này chỉ là phần khám phá thôi. Mình tách linh kiện ra để chuẩn bị cho dự án tiếp theo, hứa hẹn siêu vui và bất ngờ luôn, các bạn đón xem nha. Mình nói thật đó. Nếu mà các bạn thích mổ xẻ cháy cháo vột vạch giống như mình nè thì nhớ follow kênh mình để xem phần tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn.